hồi đó cái xe như cái hồi đó cái xe này hút Không, cái kia Lâm mà xe dưới hai cây bơ phải không? Dưới hai cây bơ dưới kia bên đây bên nè. rồi. Đây anh hút đó. Cái ô rồi anh hút. Hồi đó hút 2 năm rồi. Ừ. 2 năm rồi thì bây giờ Từ thời làm chạy héo chưa? đó. Thì bây giờ nó không. Hồ trên này cơ 3-4 năm ấy cơ. Đúng rồi, hồ nói lâu rồi. Một hồ nữa. Một hồ thời làm chạy héo nó.